Sáng nay khai trương đầu tuần nha mấy bạn. Kính này là kính chiếc giày nè, bể đặt bên mình làm lại nha. Làm này là mình làm theo khuôn đó mấy bạn, đúng theo khuôn của nó luôn nha. Kính này nó có nhiều khuôn lắm nha mấy bạn. Có thể lấy cái này gắn qua cái kia là không vừa được nha. Ngoài ra còn đánh bóng nha, đánh bóng nè, lấy sáng lấy sớ lại cho cái vỏ đồng hồ luôn nha mấy bạn. Lấy cạnh rồi lại bán ngót luôn nha. Bên đây nè, kính này là kính mo đá được mài lại nè, mài là rất là đẹp nè ha. Cạnh rồi mình lấy sớ nè, lấy sớ lấy cạnh lại bán ngót luôn nha mấy bạn.